với channel của Nga Visa Family Cuộc Sống Mỹ. Và mọi người ơi, cái chủ đề mà em sẽ nói đến trong ngày hôm nay đó là nước Mỹ có thật sự là một cái thiên đường hay không? Và người Việt sống ở nước Mỹ có thật sự sung sướng như mọi người vẫn thường nói hay không? Và em cũng muốn tâm sự với mọi người về cái chặng đường những năm tháng đầu khi mà em đến với nước Mỹ. Thì có một số anh chị vẫn thường nói là ủa em ở Mỹ hả? Vậy thì sướng quá rồi, ở Mỹ mà không sướng nữa thì ở đâu mà sướng em ơi. Thì em làm cái video này để chia sẻ về cái cuộc sống ở bên này nó thật sự là như thế nào. Trước đây khi mà em còn ở Việt Nam với mọi người thì em cũng nghĩ như mọi người vậy đó. Thì em cũng nghĩ nước Mỹ nó là một cái gì đó nó rất là hoàn hảo, nó rất là vi diệu, nó là một cái gì đó rất là tuyệt vời luôn. Và em nghĩ khi mà mình đến với nước Mỹ thì mình chỉ cần cố gắng thì mình có thể hòa nhập được với cái cuộc sống ở đây nhanh thôi. Giống như là lúc mà em từ ở quê em là ở ngoài Quảng Ngãi mọi người, em vào Sài Gòn để mà học đại học cao đẳng đồ đó mọi người. Thì lúc đó khi mà mới bước chân vào Sài Gòn thì Sài Gòn nó là một cái thành phố rất là đông đúc như mọi người biết rồi. Em đâu có dám lấy xe đâu. Thì mình cứ nghĩ trong đầu mình là hồi đó mình không dám lấy xe, nhưng mà sau khoảng mấy tháng là mình cũng lấy xe được rồi, mình cũng tự mình lấy xe được. Thì lúc đó là người dìu em vào Sài Gòn là có ba của em. Thì bây giờ mình mới ngộ ra một điều là mình đến với nước Mỹ là chỉ có tự bản thân mình để mà phấn đấu, để mà vươn lên, để mà hòa nhập thôi mọi người. Bây giờ là không có cha mẹ ở đây nữa, cho nên là nó là một cái sự khác nhau hoàn toàn. Nó là Việt Nam với Mỹ chứ không phải nó là Quảng Ngãi với Sài Gòn nữa rồi. Cho nên là chính bản thân em đã nhìn nhận ra cái gọi là cái suy nghĩ của mình nó sai hoàn toàn luôn mọi người. Cái ngày mà còn cha còn mẹ thì mình có một cái điểm tựa chắc lắm. Còn bây giờ thì mình đến với một cái miền quê khác đó mọi người. Mình phải vươn lên bằng chính cái nghị lực của mình. Những cái năm tháng đầu nó thật sự rất là mệt mỏi luôn mọi người. Thì tất cả các anh chị mà mới vừa bước chân đến nước Mỹ thì nếu như là bản thân của mọi người mà giống như em bước chân đến nước Mỹ, không có gia đình, không có người thân bên cạnh, chỉ có bản thân mình thôi, thì em qua Mỹ theo diện là lấy chồng. Tuy nhiên thì mình không thể nào mà nói hết những cái tâm tư, những cái suy nghĩ của mình được mọi người ơi. Tại vì hai người là hai cái văn hóa khác nhau. Mình cũng có chia sẻ, nhưng mà mình không thể nào mà ngày nào mình cũng phàn nàn về cái chuyện là mình nhớ nhà, mình suy nghĩ về cha mẹ đồ, mình nhớ nhà đồ quá, mình muốn về Việt Nam. Mình không thể nào như vậy, tại vì người ta cũng phải đi làm đi đồ. Rồi thì trời, nói tới đây là nó xúc động á mọi người, cho nên thì cái bản thân em lúc đó đó mọi người, là em giữ vững cho mình một cái suy nghĩ là mình phải cố gắng, cho dù như thế nào đi nữa thì mình cũng phải cố gắng. Mình không có cha có mẹ ở bên cạnh, nhưng mà cha mẹ luôn đồng hành cùng với mình. Thì em cứ nhủ với bản thân mình là mình cố gắng hơn nữa, để mà một ngày nào đó mình lo được cho cha cho mẹ mình ở quê á mọi người. Đó là cái mong ước của những cái người con mà đi xa phương. Các anh chị mà đi xa phương mà còn cha còn mẹ ở quê nhà là ai cũng có cái mong ước đó mọi người. Rồi thì ngày mà mình còn ở Việt Nam mà mình nghe mấy anh chị là bạn của mình ở đây nè, người ta nói là bây giờ thì em có là tuổi con gì thì sau khi mà em qua Mỹ á mọi người, thì em cũng sẽ thành tuổi con trâu thôi. Thì mọi người biết sao không?
Qua đây á, là cày, gọi là cày như trâu á mọi người, đúng chất là cày như trâu luôn. Sáng đi làm tối về, sáng đi làm tối về. Mọi người không có cái cuộc sống như ở Việt Nam đâu. Ở Việt Nam thì mình tan ca đồ xong mình có thể tụ tập bạn bè, mình nhậu nhặt, thỉnh thoảng mình có thể tụ họp rồi này nọ. Ở đây là người ta chỉ có tập trung lại những cái ngày lễ lớn, lễ Giáng sinh đồ của người ta, lễ Thanksgiving rồi đó mọi người. Nhưng mà đối với bản thân mình, mỗi lần đến cái ngày lễ của người ta là mình chui vô xóm, mình ôm mặt mình khóc. Thì sau mỗi cái bữa tiệc mà tại gia đình chồng đồ của mình mà người ta tập trung lại đó mọi người, thì cái tâm trạng của mình sau đó nó rất là tệ luôn. Tại vì từ cái ngày mình qua đây mình chưa có được về Việt Nam mọi người, và nhìn thấy cái điều đó cái là mình lại nhớ ba nhớ mẹ. Mỗi lần mà ở Việt Nam á mọi người, mỗi lần mà mình từ Sài Gòn mình về là ba của mình làm một lần mấy con gà, rồi mẹ thì vào bếp nấu ăn đồ này nọ, cho nên rất là nhớ luôn. Mình đảm bảo là ai đi xa mà không có ba mẹ ở gần thì mọi người cũng mong ước được về để mà ngồi chung có mâm cơm với ba mẹ. Thì cái gì nó cũng có một cái giá của nó, đúng không mọi người? Thì mình không thể nào mà lùi bước hay là mình cảm thấy gục ngã khi mà mình chán nản đối với những cái ngày đầu mà mình tới Mỹ được. Mình phải tự vấn cái bản thân mình để mà mình dẫn dắt cái đôi chân của mình đi cho cái tương lai của chính mình, và mình có thể lo được cho gia đình của mình. Rồi thì trả lời câu hỏi của mọi người là nước Mỹ và người Việt ở nước Mỹ có thật sự sung sướng hay không? Thì ở đâu mọi người mình cũng phải làm việc hết. Bây giờ các anh chị em mình ở Việt Nam, ở Mỹ hay là ở một đất nước nào thì mọi người cũng phải làm việc. Tuy nhiên thì cái đồng lương ở nước Mỹ, tại vì nó là một cái đất nước phát triển, một cái đất nước có cái nền kinh tế bậc nhất rồi, cho nên là nó trả cái đồng lương cho mọi người cũng xứng đáng hơn. Nhưng mọi người biết đó, ở đâu thì mình sẽ xài tiền ở đó. Mọi người biết không, những cái ngày mà đầu tiên mà mình bước chân đến Mỹ á, lúc mình đi chợ á, mình cứ ô cái này ở Việt Nam có 10.000, ô cái kia ở Việt Nam có 20.000. Mình cứ suy ra tiền Việt biết thôi mọi người. Không có ai mà mới đến Mỹ mà đi chợ mà không có tính ra tiền Việt đâu mọi người, thiệt luôn. Mình đi chợ mình chuyên gia tính ra tiền Việt. Lúc mà mình mới đến Mỹ là mình cứ tính ra tiền Việt, xong rồi mình coi thôi đắt quá không mua đâu. Nhưng mà sau này khi mà mọi người quen rồi thì mọi người sẽ thấy mình làm ra đồng tiền ở trên đất nước Mỹ thì mình phải dùng bằng cái đồng tiền ở trên đất nước Mỹ thôi, mình không thể nào mà quy ra tiền Việt được. Thì giống như là ngày xưa ở Việt Nam, ví dụ như lương một tháng chưa tới 10 triệu hoặc là lương công nhân chưa tới 5 triệu thì mọi người không thể nào đi siêu thị một tuần mà mọi người mua đồ 1-2 triệu được. Nhưng mà ở đây mỗi lần đi siêu thị mọi người thì một tháng là 4 tuần, thì cứ cuối tuần mới đi siêu thị mọi người, thì lần nào đi cũng tầm 300-400 đô hết á. Còn ở Việt Nam thì mình không thể làm điều đó được. 300-400 đô tính ra tiền ở Việt Nam là cũng gần 9 triệu rồi. Ở Việt Nam mỗi lần đi siêu thị, ngày xưa lúc mà mình còn ở Sài Gòn, mình đi siêu thị á, một tuần mình đi chưa tới 500.000. Đó là quá rồi đó mọi người. Chứ còn nhiều người mà làm công nhân đồ này nọ, ví dụ lương 5-6 triệu một tháng thì không thể nào mà người ta đi siêu thị một tuần 500-600 ngàn được, sẽ không có đủ chi tiêu cho cuộc sống của họ. Còn ở đây một tuần đi siêu thị 300-400 đô, 500-600 đô là cái chuyện bình thường mọi người. Tại vì cái đồng tiền ở đây nó trả cho mình như vậy, thì mình đi mua đồ ở đây, mọi người rau rác đồ ở đây cái gì nó cũng đắt. Chỉ có những cái loại trái cây mà tới mùa của nó thì nó mới rẻ thôi mọi người.
nước Mỹ nó thật sự sẽ là một cái thiên đường dành cho những anh chị, những người mà chúng ta phải gọi là thật sự giàu luôn á mọi người. Ví dụ như những anh chị mà mình vào nước Mỹ với cái diện gọi là diện EB5, là diện đầu tư vào nước Mỹ á mọi người. Để mà đi theo cái diện đó thì mình phải có một cái kinh tế thật sự rất là lớn thì mình bước qua được nước Mỹ. Thì mọi người, những anh chị mà đến với nước Mỹ đối với cái diện đó, mình có tiền thì mình có thể tận hưởng hết những cái gọi là sung sướng ở cái đất nước văn minh này. Còn đối với những anh chị mà thuộc bình dân như em đây nè, hoặc là như những anh chị làm nail cũng vậy, thì mình về đến Mỹ thì mình phải cày hết cỡ để mà mình trả bill vào cuối mỗi tháng. Và mỗi tháng ở Mỹ mọi người thì trả bill rất là nhiều luôn, bill điện nước, bill ga, bill wifi. Rồi những anh chị mà mình mua nhà, mua cửa hoặc là mua xe trả góp rồi thì cuối tháng là một đống bill nó trả về luôn mọi người. Nếu mà không làm thì lấy gì để mà đóng những cái đó. Rồi ở đây mà muốn có dư giả thì mình phải thật sự rất là tiết kiệm luôn. Mình trả hết những cái bill rồi xong rồi mình phải sống gọi là tiết kiệm một chút để dành những cái khoản đó mà mình đi về quê hương mình thăm cha, thăm mẹ, thăm lại quê hương của mình. Rồi một cái vấn đề nữa là về cái môi trường ở Mỹ, nó thật sự rất là thân thiện, nó thật sự môi trường ở đây nó rất là trong lành mọi người. Đó là về cái môi trường, mọi người sẽ không thấy ai mà vứt rác bừa bãi hoặc là đứng đâu là khạc nhổ đó như Việt Nam mình đâu mọi người. Thì không phải là em ở đây mà em chê bai gì Việt Nam mình, tuy nhiên là những cái hành động đó ở Việt Nam mình nó vẫn còn rất là nhiều luôn, chứ không phải là vẫn còn nữa. Ở đây mọi người sẽ không thấy những cái hành động đó đâu. Về cái thời tiết thì em tạm gọi là nó khắc nghiệt, chứ nó không có 4 mùa đâu mọi người ơi. Nó không có xuân hạ thu đông, mà nó theo bản thân em là em chỉ thấy là nó chỉ có mùa hè và mùa đông thôi. Mùa hè thì ở cái tiểu bang mà em ở mọi người, có hôm là nó hơn 100 độ F, là khoảng 38, 39, có hôm 40 độ C luôn mọi người. Em quy ra là gần 40 độ C. Có nhiều hôm 12 giờ trưa là gần 40 độ C mọi người. Mùa hè thì nó cũng dài, mùa đông á mọi người thì nó lạnh, nó âm xuống 8, 9 độ C. Trời ơi, cho nên em gọi là cái thời tiết ở đây nó thật sự khắc nghiệt, chứ nó không có phải là gọi là ôn hòa hoặc là nói gì đâu mọi người. Thời tiết ở đây thật sự rất là khắc nghiệt luôn. Ở nhiều tiểu bang mà có tuyết có đồ nữa thì rất là cực kỳ vất vả. Mỗi lần mà mọi người để xe trong gara, mọi người dê xe rồi ra là phải cào tuyết, cào đồ, mà đi đường rất là nguy hiểm khi mà ở những tiểu bang có tuyết. Còn vấn đề giao thông ở đây á mọi người, nó đưa ra một cái luật rất là rõ ràng luôn. Nó không có giống như ở Việt Nam mình là giao thông nhìn bề bộn mà nhìn rối ren dữ dằn luôn đâu. Thì những ai mà ở Mỹ rồi là về Việt Nam em nghĩ là chắc sẽ không có dám lấy xe nữa. Ngày xưa mà lúc em còn ở Việt Nam á mọi người, có nhiều cái trường hợp là người ta xi nhanh quẹo phải, xong rồi người ta quẹo trái. Còn không thì người ta đi, người ta băng qua mình, người ta quẹt cái bánh xe trước của mình. Là những cái thành phần như vậy là vô tình gây ra tai nạn cho người ta. Rồi vượt đèn đỏ rồi này nọ gây tai nạn đồ, là ở Việt Nam mình thật sự là những người tham gia giao thông người ta ý thức nó còn rất là kém, cho nên là tai nạn đồ liên tục. Còn ở đây mọi người, ví dụ như anh chị em và các bạn muốn quẹo trái hoặc là quẹo phải thì mọi người đều phải vào cái lane của mình. Mọi người muốn quẹo phải thì mọi người phải vào cái lane bên phải để mọi người quẹo, hoặc mọi người muốn quẹo trái thì mọi người phải vào cái lane bên trái để mà mình quẹo. Còn đi tới những cái ngã tư mà không có đèn đỏ thì mọi người cũng phải stop, cũng phải dừng lại để mà mình quan sát ba hướng còn lại và mình cứ tiếp tục đi. Còn ở đây thì mọi người
tuyệt đối không có được vượt đèn đỏ đâu. Ở đâu cũng có camera, hoặc là vô tình mọi người chỉ cần vượt đèn đỏ đi một đoạn đường thôi là phía sau mọi người sẽ thấy cảnh sát bám theo mình rồi. Cho nên cái luật ở đây nó rất là nghiêm. Cho nên người tham gia giao thông người ta cũng có ý thức nữa. Cho nên là em cảm thấy là lái xe ở đây mọi người nó dễ hơn lái xe ở Việt Nam. Và cái mức độ an toàn nó cũng có sự an toàn hơn. Chỉ có khi nào mà gọi là rủi ro trên đường đi đồ này nọ, va chạm đồ. Chứ còn học lái xe ở đây mọi người yên tâm là mọi người chỉ cần học đúng luật, học luật một cách kỹ càng, xong rồi mọi người tham gia giao thông là nó rất là dễ dàng thôi. Nó không có gì khó khăn trong cái việc tham gia giao thông ở Mỹ hết á mọi người. Đó là tất cả những cái chia sẻ từ cái bản thân em kể từ ngày mà những cái năm tháng đầu mà em đặt chân tới đất nước này. Thì những cái khi mà mọi người cảm thấy stress, mọi người cảm thấy mệt mỏi hay là nhớ nhà, mọi người cứ thử hình dung lại những cái năm tháng khi mà mọi người mới bắt đầu mở bộ hồ sơ, rồi những cái ngày mà mọi người đi phỏng vấn để lấy visa vào Mỹ, nó khó khăn như thế nào. Mọi người thử hình dung lại cái điều đó đi, là mọi người giữ cho mình cái sự cố gắng. Và mọi người phải nỗ lực nhiều hơn nữa, chứ còn cố gắng không thôi thì không thể trụ nổi. Nếu mà anh chị em và các bạn có gia đình ở bên cạnh thì nó thật sự rất là dễ dàng rồi. Còn như bản thân em một mình đây thì gọi là cố gắng không thôi không đủ mọi người, phải nỗ lực. Thì bây giờ để mà di dân vào Mỹ nó thật sự rất là khó khăn luôn. Tổng thống bây giờ người ta rất siết chặt cái vấn đề đó, rất là dữ dằn. Cho nên là anh chị em mình đã ở trên đất nước Mỹ rồi, đã sắp được đặt chân tới nước Mỹ, thì mọi người cứ tận dụng cái gọi là cuộc đời mình đã ban cho mình. Mình được ở trên cái đất nước văn minh phát triển như thế này thì mình phải cố gắng để mà hòa nhập, để mà làm ra cái đồng tiền. Cho dù là mình không có giàu có, mình không có tỷ phú rồi như người ta, nhưng mà mình vẫn có thể dùng bàn tay của mình, dùng sức lao động của mình để mà mình làm ra những cái đồng tiền. Và mình có thể đi về quê hương để mà mình nở nụ cười và mình cảm thấy là tự hào đối chính bản thân mình. Và mình được sống trên cái đất nước Mỹ thì đã gọi là quá hạnh phúc rồi, đúng không mọi người? Thì đó cũng thật sự là ước mơ của rất là nhiều người mà. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video này. Và nếu mọi người yêu mến em Nga thì mọi người hãy cho em xin một like và nhấn nút đăng ký kênh của em để theo dõi những video tiếp theo. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tiếp theo. Bye bye mọi người.